Đám cưới Đoàn Văn Hậu, Doãn Hải My, cả showbiz hội ngộ. Đám cưới Đoàn Văn Hậu, Doãn Hải My đã thu hút sự chú ý lớn từ cộng đồng giới truyền thông và người hâm mộ Việt Nam. Cặp đôi trẻ này không chỉ là tâm điểm của sự kiện, mà còn có dàn khách mời siêu phẩm từ giới V-biz, làm cho buổi lễ trở nên thêm phần sôi động, hào hứng. Một trong những điểm đặc biệt của đám cưới này là dress code được chọn là hồng pastel, xám, đe tạo nên không khí trang trí ấn tượng và sang trọng. Tất cả khách mời đều tuân thủ theo dress code này và đã thể hiện sự sáng tạo trong việc lựa chọn trang phục. Xuất hiện trong đám cưới gồm những gương mặt đình đám như vợ chồng Mạc Hồng Quân, Hòa Minh Di, Bảo Hân, Quang Hải, MC Thu Hoài, Văn Thanh, Hồ Tấn Tài, Bình An, Đỗ Duy Nam, Dũng Hớn, Tuấn Hưng. Dàn diễn viên màn ảnh phía Bắc đến chúc mừng Đoàn Văn Hậu gồm Bình An, Đỗ Duy Nam, Dũng Hớn. Diễn viên Bình An bảnh bao đến chúc mừng đàn em. Hòa Minh Di lộng lẫy với chiếc đầm công chúa. Hồ Tấn Tài, Trần Quang Thịnh, Văn Thanh đến chúc mừng đồng đội. Các cầu thủ bảnh bao trong đám cưới Văn Hậu. Thầy Park có mặt sớm trong ngày vui của học trò. Chu Thanh Huyền, bạn gái Quang Hải hội ngộ cùng Do Sơ Phạm. Tiệc cưới tràn ngập hoa, an ninh nghiêm ngặt. Bảo Hân hội ngộ cùng bà xã Thành Trung, Hà Đức Chinh. Các bạn hãy đăng ký kênh để cập nhật thông tin miễn phí mới nhất.